Lý giải nhân quả, vận mệnh của những đứa trẻ có hai xoáy tóc. Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào quý Phật tử và những người hữu duyên đã đến với kênh Tâm An Phật Ngôn, nơi gửi gắm những lời vàng của Đức Thế Tôn, để mỗi chúng ta tìm lại bình an giữa dòng đời nhiều chao đảo. Trong video hôm nay, chúng ta cùng tìm hiểu một hiện tượng rất quen mà lại không hề đơn giản. Những đứa trẻ có hai xoáy tóc trên đỉnh đầu. Theo nhân quả và tướng học truyền thống, đây không chỉ là đặc điểm sinh lý mà có thể là dấu hiệu của nghiệp lực sâu dày từ tiền kiếp, báo trước một vận mệnh không tầm thường. Nhiều bậc cha mẹ khi con chào đời thường để ý xem con có bao nhiêu xoáy tóc. Có bé chỉ một xoáy, có bé hai, thậm chí ba xoáy. Dưới cái nhìn của Phật giáo, những dấu ấn trên thân tướng này không phải ngẫu nhiên, mà là mật mã của những tập khí và nhân duyên mà đứa trẻ mang theo từ đời trước. Đức Phật từng khai thị, vạn pháp trên đời đều do nhân duyên mà sinh. Vì vậy, hình tướng bên ngoài, kể cả một xoáy tóc nhỏ bé, cũng chứa đựng câu chuyện sâu xa của nghiệp lực. Đặc biệt, từ xưa đến nay, người ta vẫn truyền nhau rằng những đứa trẻ có hai xoáy thường mang lai lịch bất phàm, tính cách khác biệt, khí chất mạnh mẽ và khó hòa lẫn với số đông. Vậy hai xoáy tóc có ý nghĩa gì? Đằng sau đó là bài học nhân quả nào đáng để chúng ta suy ngẫm? Mời quý vị cùng đi sâu vào nội dung. Trước hết, ta cần hiểu xoáy tóc là gì. Xoáy tóc, hay còn gọi là đỉnh tóc, là điểm trung tâm nơi tóc mọc, xoắn lại thành hình vòng xoáy trên đỉnh đầu. Đa phần con người chỉ có một xoáy, nhưng có những trẻ ngay từ khi sơ sinh đã có hai. Ba xoáy vốn là điều hiếm gặp. Theo y học hiện đại, số lượng xoáy tóc chịu ảnh hưởng bởi sự phát triển của nang tóc trong thời kỳ phôi thai, liên quan đến yếu tố di truyền và sự phân bố của da đầu. Nhưng dưới góc nhìn tướng học và nhân quả nhà Phật, xoáy tóc lại giống như một ký hiệu trời sinh, thể hiện dấu ấn từ đời trước hiển lộ trên thân xác khi đứa trẻ tái sinh. Những trẻ có hai xoáy thường bộc lộ từ rất sớm những đặc điểm nổi bật. Có em thông minh, lanh lợi khác thường. Có em tinh nghịch, năng lượng mạnh đến mức khó kiểm soát. Lại có những em bướng bỉnh, ương ngạnh, khó dạy bảo. Người xưa cho rằng tất cả những điều này đều liên hệ mật thiết với nghiệp lực và kinh nghiệm từng tích lũy trong nhiều kiếp sống. Trong kinh điển, Đức Phật nhiều lần dạy, chúng sinh ra mỗi người mỗi khác, đều do nghiệp báo mà thành. Vì vậy, những đặc điểm tưởng như nhỏ bé trên thân tướng đứa trẻ, thật ra lại là lời nhắc nhở về nhân quả sâu dày mà chúng ta là cha mẹ cần hiểu để biết cách nuôi dạy, yêu thương và chuyển hóa cho con mình. Những đứa trẻ có hai xoáy tóc trên đầu thường không phải ngẫu nhiên mà có. Đằng sau đó là những quả báo và nhân duyên đặc biệt, thường rơi vào ba khả năng sau đây. Khả năng thứ nhất, tiền kiếp từng tu hành nhưng chưa viên mãn, đời này trở lại để tiếp tục sứ mệnh. Những đứa trẻ có hai xoáy tóc thường từ rất nhỏ đã có tâm hướng Phật một cách tự nhiên. Nhìn thấy tượng Phật thì sinh lòng cung kính, nghe kinh, nghe tiếng mõ lại cảm thấy gần gũi, thanh thản. Tâm tư nhạy bén, trực giác mạnh, hiểu đạo lý hơn tuổi. Những dấu hiệu ấy cho thấy có thể kiếp trước các em từng là người tu hành, là sa di,
là người hộ pháp hoặc từng gắn bó mật thiết với tự viện. Do nguyện lực chưa tròn, công hạnh chưa mãn, nên đời này trở lại nhân gian tiếp tục con đường còn dang dở. Hai xoáy tóc giống như dấu ấn từ cõi lành, nhắc nhở các em về sứ mệnh mà linh hồn từng phát nguyện. Khả năng thứ hai, tiền kiếp tạo nghiệp nặng. Đời này mang khí chất cương liệt, phúc mỏng nghiệp dày. Nhiều trẻ có hai xoáy tóc thường, bướng bỉnh, khó dạy, tính tình nóng nảy, cảm xúc thất thường, hiếu thắng, dễ gây gổ, khó kiểm soát. Nhiều cha mẹ vì thế mà phiền não, không biết phải uốn nắn con thế nào. Thực ra, những đứa trẻ này có thể mang theo nghiệp lực nặng từ quá khứ, đặc biệt là sát nghiệp, sân hận hoặc những hành vi gây tổn hại lớn trong tiền kiếp. Nên đời này sinh ra, trường năng lượng của các em mạnh mẽ, cương liệt, vừa là phúc lại vừa là thử thách. Nếu không gặp thầy lành bạn tốt, các em rất dễ sa vào sai trái. Nhưng nếu biết tu tâm, niệm Phật, hành thiện từ nhỏ, những đứa trẻ này lại có thể trở thành người tài, người làm việc lớn, chuyển hóa được nghiệp sâu nhiều đời. Phật dạy, nghiệp chướng hiện hình. Những dấu hiệu vướng víu trong tính cách đều có thể là tàn dư của nghiệp lực, cần được chuyển hóa bằng yêu thương và giáo dưỡng đúng cách. Khả năng thứ ba, nguyện lực đặc biệt. Chuyển sinh để giúp cha mẹ trả nghiệp, hoàn nguyện tiền kiếp. Trong một số kinh điển, Bồ Tát Quán Thế Âm từng giảng rằng có những đứa trẻ không đến vì nghiệp mà đến vì nguyện. Đó là những linh hồn có nhân duyên sâu dày với cha mẹ, trở lại đời này để giúp cha mẹ hóa giải nghiệp chướng, trả lại ơn nghĩa trong quá khứ, hoàn thành lời nguyện từ những kiếp xa. Những đứa trẻ ấy đôi khi mang hai xoáy tóc tượng trưng cho lai lịch thanh cao và nhân duyên phi thường. Ví như có nhiều gia đình hiếm muộn, nhiều năm không thể có con. Sau khi thành tâm tụng kinh Địa Tạng, trì chú Đại Bi hoặc làm nhiều việc thiện lành, cuối cùng cảm ứng mà hoài thai. Đứa trẻ đến với cha mẹ không phải ngẫu nhiên, mà là một phần của nhân duyên nhiệm màu. Khi một đứa trẻ sinh ra với hai xoáy tóc, đó không chỉ là một đặc điểm sinh lý bình thường. Trong nhân quả Phật giáo, dấu hiệu này đôi khi được xem như dấu ấn của một linh hồn đặc biệt, không phải phàm phu tầm thường, mà là người mang nguyện lực trở lại cõi người. Các em đến đời này để trợ duyên cho cha mẹ, giúp hóa giải những oan nghiệp quá khứ hoặc hoàn thành những nhân duyên còn dang dở. Sự xuất hiện của đứa trẻ ấy là một lời hồi đáp của nghiệp duyên, một món quà mà cha mẹ cần trân trọng, thấu hiểu và khéo léo dìu dắt. Tính cách và vận mệnh của những đứa trẻ hai xoáy tóc. Trong dân gian, từ lâu đã lưu truyền nhiều câu nói về trẻ có hai xoáy. Hai xoáy không sợ trời, không sợ đất, một xoáy nhu thuận, hai xoáy cương liệt, hay sông xoáy thành rồng, thành phượng. Dù những câu nói này có phần phóng đại, nhưng dưới góc nhìn tâm lý và năng lượng học, chúng vẫn phản ánh một phần sự thật. Qua quan sát nhiều trường hợp, trẻ có hai xoáy tóc thường mang những đặc điểm nổi bật: trí tuệ hoạt bát, tư duy nhanh nhạy, phản xạ nhanh, tiếp thu tốt những điều trừu tượng, tính cách mạnh mẽ, thích tư duy độc lập, ít khi chịu sự áp đặt, linh cảm tốt, trực giác cao, đôi khi nói ra những điều khiến người lớn ngỡ ngàng. Thậm chí có trẻ vô thức nhắc đến các ký ức tiền kiếp. Về vận mệnh,
Nhóm trẻ này thường rơi vào hai cực rõ rệt: hoặc rất dễ thành tựu, hoặc dễ lận đận nhiều bê, ít khi đi theo con đường bằng phẳng bình thường. Tâm lý học hiện đại cũng nhận định rằng những đứa trẻ này có độ nhạy cảm thần kinh cao, cảm xúc mạnh, dễ dao động. Vì vậy, cha mẹ cần sự kiên nhẫn, thấu hiểu và phương pháp giáo dục thật tinh tế. Trong Phật giáo, nhìn từ nghiệp và năng lượng chuyển sinh, trẻ có hai xoáy là linh hồn mang tần số cao. Điều này có nghĩa, nếu được hướng dẫn đúng, trẻ rất dễ giác ngộ, thấu hiểu đạo lý, trở thành người có trí tuệ và từ bi. Nếu buông xuôi, trẻ dễ bị phiền não và cám dỗ thế gian lôi kéo. Vì vậy, cha mẹ đóng vai trò vô cùng quan trọng, có thể giúp con nở hoa, cũng có thể khiến con bị nghiệp lực che lấp. Cha mẹ nên dẫn dắt trẻ hai xoáy tóc như thế nào? Nếu gia đình bạn có một đứa trẻ mang hai xoáy tóc, xin đừng xem nhẹ dấu hiệu đặc biệt ấy. Cách giáo dưỡng của cha mẹ sẽ quyết định hướng đi cả đời của trẻ. Dưới đây là những gợi ý thực tiễn. 1. Giáo dục bằng sự khai mở, tránh ép buộc. Trẻ hay xoáy tóc rất ghét áp đặt. Cha mẹ nên dùng đối thoại, lý lẽ và sự đồng cảm để hướng dẫn, không nên đánh mắng, ra lệnh hay áp chế, vì càng ép, trẻ càng phản kháng mạnh. 2. Gieo mầm, tu tập từ thuở nhỏ, cho trẻ nghe truyện Phật giáo, tiếng niệm Phật, âm thanh Quán Âm Bồ Tát, hoặc để trẻ tham dự những môi trường thanh tịnh, gieo được một chút thiện căn trong tâm trẻ, tương lai sẽ kết thành quả lành. 3. Khuyến khích làm việc thiện, tích công đức, dạy trẻ, bố thí, chia sẻ, giúp đỡ người khác, kính trọng người lớn. Những việc nhỏ bé ấy có thể tiêu trừ nghiệp chướng và làm mềm những tâm tánh cương liệt từ kiếp trước. 4. Hướng năng lượng nhạy cảm của trẻ về nơi chánh niệm. Nếu trẻ quá nhạy cảm, dễ cảm ứng năng lượng, cha mẹ nên đưa con đến những đạo tràng chánh tín, gặp gỡ các bậc thiện tri thức. Nhờ đó, trẻ sẽ lớn lên trong môi trường đầy chánh niệm, tránh xa mê tín, tà kiến hoặc ảnh hưởng tiêu cực từ ngoại cảnh. Có một trường hợp rất điển hình trong một gia đình nọ. Khi đứa bé chào đời, cha mẹ vô cùng ngạc nhiên khi thấy trên đỉnh đầu còn có hai xoáy tóc rõ ràng, như hai dấu ấn kỳ lạ. Cậu bé ấy từ thuở nhỏ đã bộc lộ trí tuệ vượt trội. 3 tuổi đọc được Tam Tự Kinh, 5 tuổi biết niệm Phật, tâm tư nhạy bén, trực giác mạnh. Nhưng đi kèm với sự thông minh ấy lại là tính khí nóng nảy, dễ bùng phát giận dữ dữ dội. Ban đầu, cha mẹ tưởng con chỉ nghịch ngợm nên áp dụng kỷ luật nghiêm khắc để răn dạy. Nhưng càng ép, cậu bé càng phản kháng mạnh mẽ, tính nết ngày một bạo liệt. Thậm chí trẻ bắt đầu xuất hiện triệu chứng lo âu, chán học, như thể tinh thần luôn bị bủa vây bởi những nguồn năng lượng không tên. Trong một nhân duyên tình cờ, người mẹ tham dự buổi tụng kinh Quán Âm. Tại đó, vị giảng sư đã nói một câu khiến bà chấn động. Những đứa trẻ có hai xoáy đầu thường là linh hồn đặc biệt chuyển sinh. Chúng mang theo nghiệp lực hoặc nguyện lực to lớn. Muốn giáo dưỡng chúng, nhất định phải dùng Phật Pháp. Từ ngày ấy, người mẹ thay đổi toàn bộ cách nuôi dạy con. Mỗi ngày hai mẹ con cùng nghe Phật hiệu Quán Âm, tụng kinh tâm,
thiết lập bàn thờ Phật tại gia, sáng chiều dâng hương lễ bái. Chỉ nửa năm sau, tính khí cậu bé thay đổi rõ rệt, ít nóng giận hơn, tâm hồn lắng dịu hơn, thích ngồi yên suy nghĩ một mình và tự nguyện giúp cha mẹ việc nhà. Hiện nay, cậu bé đã trở thành học sinh của một trường trung học Phật giáo và phát nguyện sau này sẽ giúp người thoát khỏi phiền não, đi trên con đường lợi mình lợi người. Điều ấy hoàn toàn ứng nghiệm với lời Phật dạy: chuyển thức thành trí. Mê tức là ngộ. Hai xoáy tóc trên đầu trẻ nhìn bề ngoài tưởng chỉ là hiện tượng sinh lý, nhưng thật ra là dấu ấn của nhân quả sâu xa. Phật dạy rằng tất cả các tướng sinh đều do nhân quả mà thành. Trong thế gian này, không có sự khác biệt nào là ngẫu nhiên, cũng không có sự đặc biệt nào là vô duyên vô cớ. Vì vậy, khi bạn nhận ra con mình có hai xoáy tóc, xin đừng xem thường, cũng đừng dùng con mắt thế tục mà đánh giá. Biết đâu đó là một người tu hành từ kiếp trước, chưa viên mãn trở lại hoàn thành duyên lành, hoặc là người mang nghiệp đến để trả, cần được dìu dắt chuyển hóa, hoặc chính là một linh hồn được Phật, Bồ Tát an bài đến để giúp gia đình bạn hành thiện tích đức, chuyển đau khổ thành an vui. Điều quan trọng nhất không phải là trẻ có mấy xoái, mà là cha mẹ có đủ trí tuệ để dẫn dắt con đi đúng con đường chánh pháp hay không. Dạy con niệm Phật, dạy con lòng từ bi, dạy con hiểu luật nhân quả, để lần đầu thai đặc biệt này không bị mê lạc trong cõi hồng trần, mà biết quay về với ánh sáng của trí tuệ. Nguyện cho tất cả những đứa trẻ mang thiên ấn hai xoáy đều được lớn lên trong ánh sáng chánh niệm và gặp được bậc thiện tri thức chỉ đường. Nguyện cho mọi bậc cha mẹ đều có đủ trí tuệ và tình thương để nuôi dưỡng một thế hệ con trẻ đầy phúc đức. Nam Mô A Di Đà Phật. Hy vọng những chia sẻ hôm nay mang đến cho quý vị đôi phần an lạc và trí tuệ. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu thương và đồng hành của quý vị trong những video tiếp theo. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn an vui, bình an và vạn sự như ý. Nam Mô Đại Từ Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát.